Chào các bạn, đây là những bông hoa 10 giờ của cây hoa 10 giờ bonsai được mình trồng trong nước. Thì hiện bây giờ hoa nở rất là đẹp và rực rỡ. Để tạo được cây hoa 10 giờ bonsai với màu sắc đẹp rực rỡ, lá xanh và cây phát triển tươi tốt như thế này, mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cách làm vô cùng đơn giản. Đầu tiên, các bạn chuẩn bị sẵn khóm hoa 10 giờ đủ màu. Sau đó, lặt bỏ bớt lá và những nhánh nhỏ, chỉ giữ lại phần thân cây. Sau đó, các bạn dùng 3 cây hoa 10 giờ có chiều dài gần bằng nhau, cột lại phần gốc. Và chúng ta tiến hành thắt bím lại, giống như thắt bím tóc đó các bạn. Nếu các bạn muốn thắt dễ dàng hơn, các bạn để hoa 10 giờ trong mát khoảng 2 đến 3 giờ. Vì lúc này cây hoa 10 giờ sẽ bị mất nước, do đó các bạn làm sẽ dễ dàng hơn. Và các bạn tiến hành thắt những bím còn lại. Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, các bạn đã có được khóm hoa 10 giờ thắt bím xong. Tiếp theo, các bạn dùng 3 thanh kẽm có chiều dài hơn 2 găng tay và dây rút. Sau đó, dùng cán của tua vít bẻ cong 3 sợi kẽm lại. Xong, chúng ta dùng kìm bẻ cong lại tạo thành một góc vuông. Bây giờ là các bạn đã có được cái phần đế để đỡ tán cây hoa 10 giờ. Các bạn dùng băng keo đen quấn lại một đoạn giống như mình. Với cách trồng này, các bạn sẽ có được cây hoa 10 giờ bonsai rất là chắc chắn khi trồng trong nước vì đã có phần giá đỡ. Xong, các bạn lần lượt cho 3 khóm hoa vào 3 vị trí của kẽm đã được tạo hình. Và dùng dây rút cột cố định lại. Cách một đoạn, các bạn cũng cột dây rút cố định lại. Dùng kìm cắt bỏ phần thừa của dây. Các bạn lần lượt bẻ 3 sợi kẽm lên để làm phần chân đế trồng hoa 10 giờ bonsai vào trong nước. Thì lúc này cây bonsai của chúng ta rất là chắc chắn. Sau đó tiếp tục dùng dây rút cột cố định phần còn lại sẽ giúp cho cây bonsai của mình rất là gọn gàng. Dùng kéo cắt bỏ phần thừa cây bonsai sẽ giúp cho cây gọn gàng hơn. Bây giờ phần chân đế đã được làm xong. Và với cách làm này sẽ giúp cho cây bonsai các bạn sẽ rất là vững chắc khi trồng được trong nước vì đã có phần chân đế. Khi đó các bạn kiểm tra phần rễ cũng rất là dễ dàng. Tiếp theo, các bạn cho nước vào chậu để chúng ta chuẩn bị trồng. Sau đó dùng kéo cắt tỉa phần tán cây bonsai lại, giúp cho cây trông gọn gàng và tạo thành một hình tròn rất đẹp. Sau 2 tuần trôi qua, cây hoa 10 giờ bonsai chúng ta trồng trong nước hiện đã phát triển rất là tốt. Và các bạn xem nè, cái phần rễ nó đã lên được rất là nhiều, nhìn trông rất là đẹp mắt. Và khi các bạn trồng như thế này, các bạn có thể nhìn ngắm phần rễ phát triển rất là đẹp các bạn à. Và bây giờ các bạn có thể dùng kéo để cắt tán cây của hoa 10 giờ bonsai theo một hình tròn. Vì với cách làm này, các bạn sẽ có được một tán cây rất là dày đặc, những nụ hoa. Sau 1 tháng trôi qua, bây giờ cây hoa 10 giờ bonsai chúng ta trồng trong nước đã ra hoa rất đẹp. Do cây hoa 10 giờ bonsai này mình đã ghép rất là nhiều màu nên khi nó ra hoa rất là rực rỡ luôn các bạn. Và phần con trên thân cây hoa 10 giờ lên rất là nhiều. Thì những cái phần nhỏ này các bạn nên ngắt bỏ vì nó sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển của cây hoa. Lúc rảnh, các bạn cũng nên tạo những cây hoa 10 giờ bonsai trồng trong nước sẽ giúp cho không gian sống của chúng ta trở nên tươi mát hơn. Và với cách làm bonsai trồng trong nước vô cùng đơn giản này, mình đã chia sẻ cho các bạn. Các bạn yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và cũng đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.